thuật múa rối nước là một loại hình sân khấu dân gian có truyền thống lâu đời ở nước ta. Đây là một loại hình diễn xướng độc đáo, hiếm có, một đặc sản của nền văn minh sông nước vùng Nam Á, đặc sản của một đất nước nhiệt đới mà cư dân sinh tồn trên những địa bàn có nhiều hồ ao, sông ngòi. Le delta du fleuve Rouge. Terre fertile, grenier à riz du Nord-Vietnam. Le long du fleuve s'égrènent les villages où, depuis toujours, les paysans cultivent le riz. Dans une quinzaine d'entre eux se perpétue encore une tradition millénaire, c'est le spectacle des marionnettes sur l'eau. Une fois par an, à la fin de la récolte de printemps, les paysans artistes font une pause dans leurs travaux agricoles pour redevenir montreurs de marionnettes et préparer un spectacle qu'ils offrent à leur village. Le village de Dong Nu est l'un des rares à disposer encore d'une corporation d'une trentaine de marionnettistes qui se transmettent de père en fils leur art et leurs secrets. D'autres corporations n'ont pas eu cette chance. Les conditions économiques difficiles des campagnes obligent de plus en plus les paysans à trouver un gagne-pain entre les deux saisons du riz. Alors ils partent travailler comme journaliers à la ville, abandonnant leurs marionnettes et leurs spectacles. Ainsi, une à une, les corporations de marionnettistes disparaissent de la campagne où elles sont nées. Chaque corporation est rattachée à son propre village. L'admission d'un nouveau membre ne se fait pas à la légère. Elle est réservée à quelques familles seulement et doit être acquise à l'unanimité. Tout nouveau membre doit prêter serment de garder les secrets de la corporation et de payer ses cotisations. Être membre d'une corporation est un honneur, mais une charge aussi quand il faut, en plus des travaux des champs, faire des répétitions ou construire de nouvelles marionnettes. Les marionnettistes ne retirent pratiquement aucun avantage matériel de leur présence au sein de la corporation, puisque les représentations ne sont pas payantes. Mais les liens de solidarité entre membres sont très forts, et en cas de malheur, chacun peut compter sur le soutien de toute la communauté. L'origine précise des marionnettes sur l'eau est incertaine, mais on en trouve des évocations écrites dès le XIe siècle. Depuis presque 1000 ans, donc, les numéros de marionnettes, les techniques de fabrication et de manipulation ont été jalousement gardés au sein d'une trentaine de corporations de paysans artistes. L'art des marionnettes est alors resté confiné à une petite région rurale autour de Hanoï. À 70 ans,
Monsieur Hung est bien connu des corporations de marionnettistes encore en activité. Sillonnant sans cesse les campagnes, rendant visite régulièrement aux marionnettistes, c'est lui qui aide à maintenir en activité des corporations de plus en plus fragilisées. Chào bác cô. Chào anh nhá. Vâng. Vâng, thì tôi cũng rất là vui là vì thấy là các cụ mình đã, cái đợt này là mình chuẩn bị nó kỹ càng hơn, tốt hơn. Thế thì năm nay có thể là ở phường mình năm nay có một số các cháu trẻ đấy. Vâng. Đấy, để sắp sửa là kế tục cái sự nghiệp của các cụ. Thì năm nay có thể mình làm cái trò câu ếch được không? Riêng phường năm nay thì tổ chức cái câu ếch thì tổ chức thì người thì không có, nhưng quân thì hỏng. Cũng được thôi, nhưng mà có cái là ở đây thì các cụ ngày xưa là có cái bí truyền, nó chỉ truyền cho con trai thôi, không truyền con gái. Thế mà có cái gia đình ông con gái thì ông lại không truyền cho, mà ông chết lâu rồi. Thế bây giờ thì làm gì thì mình làm thế nào được? Mà đến bây giờ quân cơn này, đây là Đây gì? đây, vâng đây. Thế là quân rối cũ đây vẫn còn đây. Đấy, bác xem. Đấy. Thế mà bây giờ thì là người ta không truyền cho là một cái tiết mục mà câu ếch này nó phải câu được ếch, phải câu được cái con ếch nó ta vào. là không biết cái tại vì người ta không truyền cho, không truyền lại. Không biết được. Vâng, cho nên là mới phải câu được con ếch thì cái tiết mục ấy nó mới hay, không nào? Thế mà bây giờ đây quân thì có, nhưng bây giờ kinh phí đâu, ông tính kinh phí đâu mà ta làm. Đấy. Cái này cũng phải là Cái này thì cụ không lo. Còn bây giờ chỉ miễn làm sao là các cụ có tinh thần, sau rồi đã có cấp trên, tức là bác Hùng ở đây, tức là bác một khi bác đầu tư và đạo diễn thì bác phải có kinh phí. Đấy là riêng phường ta chỉ có không, kinh phí người thì thực là hiện. ở phường mình cũng phải lo, nhưng mà còn cái nếu mà ngày xưa ở ta đã có cái trò này mà hiện nay là không ai biết cả. Vâng. Thì nếu mà ở phường các cụ mà với các ông mà có thấy là cần phải làm thì đối với lớp trẻ thì tôi sẽ giúp cho các cụ. Tức là mình sẽ làm sao bây giờ ông trưởng nước trường hợp mà bây giờ đấy câu được ếch, bởi vì cái trò câu ếch là cái trò là phải câu được con ếch thì nó mới hay. Chứ còn đi câu ếch mà lại không câu, không giật được ếch, một lưỡi câu nó không vào cả thì cái trò không hay. Cái độc đáo của nó là Monsieur Hung va aider les villageois de Dong Nu à ressusciter le numéro du pêcheur de grenouilles. Et par la même occasion, il pourra transmettre son savoir-faire sur la manipulation de cette marionnette à Thiet et Tran, deux jeunes recrues qui devront assurer la relève au sein de la troupe. Monsieur Hung se rend encore souvent dans le Théâtre national de Hanoï, dont il a été directeur pendant 10 ans. Malgré son caractère très raffiné et poétique, et malgré les prouesses techniques qu'il nécessite, chaque numéro présenté ici a vu le jour entre les mains de simples paysans, inspirés par des scènes de leur vie quotidienne. Les marionnettistes du théâtre de Hanoï sont des professionnels qui disposent de moyens importants. Les marionnettes sur l'eau sont devenues une attraction pour les touristes qui viennent assister de plus en plus nombreux à ces spectacles. Et en même temps, paradoxalement,
Dans le berceau qui les a vus naître, c'est-à-dire les petits villages très pauvres du delta du fleuve Rouge, la survie des marionnettes est aujourd'hui compromise. La fabrication d'une marionnette se fait en plusieurs étapes. La première d'entre elles consiste à sculpter la figurine, généralement dans du bois de figuier, une essence abondante dans les campagnes. C'est un bois qui a l'avantage, juste après sa coupe, d'être tendre et facile à sculpter, puis de durcir en séchant. Autrefois, chaque corporation avait en son sein des artisans spécialisés dans la sculpture et capables de réaliser des marionnettes d'un grand raffinement, chacune avec des caractéristiques et des détails qui lui étaient propres. Actuellement, on ne trouve plus guère que quelques sculpteurs professionnels qui réalisent des marionnettes pour le Théâtre national de Hanoï, mais également pour des petites troupes comme celle de Dongnu. Ces artisans travaillent en combinant les techniques et le savoir-faire de toutes les corporations. Ainsi, les connaissances sont partagées, ce qui permet à chaque troupe de bénéficier de l'expérience des autres. Mais du même coup, les numéros perdent progressivement les caractères distinctifs et les petits détails qui les identifiaient à leur village d'origine. Là là một công trình điêu khắc, một tác phẩm tạo hình có giá trị thẩm mỹ riêng biệt. La deuxième étape de fabrication d'une marionnette est la peinture et l'ornementation de la figurine fraîchement sculptée. La marionnette doit tout d'abord être poncée, puis elle est entièrement recouverte d'un premier enduit protecteur de couleur noire. L'étanchéité est alors assurée par une peinture blanche à base d'extrait de plantes, et l'ornementation minutieuse peut commencer. On fait ressortir certains détails de la sculpture en les recouvrant de feuilles d'argent qui lui donneront son aspect brillant.
En dehors de ses activités artistiques, M. Hung remplit aussi son rôle de grand-père. Et lorsque sa fille, elle-même marionnettiste dans la troupe nationale, est en déplacement à l'étranger, son petit-fils s'installe en pension chez ses grands-parents. Le grand-père conduit alors son petit-fils à l'école. Nước xong xách cặp vào, bác cứ để đấy tí cháu ra cho lại ăn. Bây giờ ăn chung như bạn kia anh kìa, bạn kia ăn nhanh thế. Đây này. Ăn đi, và ăn đi. Dạ, tiền. Em ăn nước sầu, trái hơn. Đi vào, xách vào, chào ạ. Monsieur Hung se destinait à des études supérieures à Hanoï quand le hasard voulut qu'il passe devant une affiche annonçant des auditions pour un groupe de chanteurs. Il fut alors sélectionné parmi un groupe de 7 jeunes gens qui devaient former la toute première troupe du Théâtre central des marionnettes sur l'eau du Vietnam. À cette époque, Ho Chi Minh, le père de l'indépendance, avait compris l'importance vitale de mener un autre combat que celui des armes. Il fallait aussi penser à préserver le patrimoine artistique et culturel du pays pour les générations futures. Con làm lần lượt nhé. Cứ làm một vòng thế cũng được, hoặc là làm dọc xong rồi quấn đều thì nó đây là nếu không có thì nó ở này. La préparation de la marionnette touche à sa fin. Il faut encore recouvrir les feuilles d'argent d'un enduit translucide et donner ses couleurs définitives aux pêcheurs de grenouilles. Malgré toutes ces couches protectrices, une marionnette n'a en général qu'une durée de vie de 3 à 5 ans, car elle sera soumise à l'épreuve de l'eau, de la chaleur et de l'humidité. Cái tay con để này, còn cái tay này để đây này, còn cái tay này để chỗ này cho chắc này. Đấy, cầm hẳn xuống dưới này được. Đấy, cứ chặt nhé, nó chỉ ngã tí thôi.
thiếu cái dây dây câu Dây trơn lưỡi câu, dây thôi. Nhưng cái đấy nó buộc sau có cái lưỡi câu đi đường nó móc một rào thì cái này được, cái giỏ được nhỉ, đan sinh. Cái này đặt máy xong rồi phải cho 2 cái dây cũng được. Kể ra cái anh là chàng này trẻ mình không cần phải vẽ cái rồi. Nhưng mà cái anh nông dân nhiều mình thì thường này thế. Có nhiều khi mải mê làm nhiều quá không kịp. Cái này là mang tặng cho cái phường rối Đồng Ngư ở thuận thành Hà Bắc ấy mà, Bắc Ninh ấy. Đấy. Giờ họ không có cái trò này, bây giờ mình làm cho họ cái trò này họ thích lắm. Vì cái này là câu được ếch mà. Cái lưỡi câu này là nó ra nó không câu được ếch, nó chỉ có lưỡi câu. Ngày xưa thì nó lắm ếch câu được, bây giờ câu ra ếch một câu nhiều. Nhưng mà không bây giờ cũng nhiều ếch, mùa này là bắt đầu mùa mưa là ếch ra nhiều. Và cái này nó cũng hợp với nông dân. Nhớ ngày nhỏ nó còn đi sơ tán, người chiến tranh đi sơ tán về vùng quê nhiều ếch lắm. Bây giờ cũng cũng nhiều. Cái hầm cá nhân nó bây giờ cũng nhiều. Còn rơi xuống còn đi bắt. Cái giỏ này ở đâu đang đẹp đấy, các cái hòm. Pendant des siècles, l'art des marionnettes sur l'eau est resté quasiment inconnu en dehors d'une poignée de villages du Nord-Vietnam où il était transmis dans les corporations de paysans marionnettistes. Les femmes, elles, n'étaient pas admises au sein des troupes, car elles risquaient, pensait-on, de divulguer les secrets de la corporation suite à un éventuel mariage ou à une histoire d'amour avec un membre d'une troupe rivale. Cái chu này nó có sự co giãn. Nó xuống nước nó mới mút. Đấy, tặng xéo cái đường này nữa thì chắc. Thấy không? Chúc cái đầu xuống, chúc cái đầu xuống. Rồi bây giờ mở nhá. Mở này. Đấy. Nhẹ không cái gì. Bây giờ các cháu cứ tập điều khiển cái này đi này. Ngồi đây nhá. Điều khiển cái này nào. Quay đi một lúc nhé. Tay là tay. Cậu sang bên này, đây thế này. Cuối cùng mà khi tôi bắt đầu là gần câu được rồi, tí nó phải nghe nhạc. Thì là cậu vào trong này, khi vào trong này cậu hơi chúc cái đầu xuống để cho những cái mớ này nó bám vào cái dây này cái, thì lúc cái là cùng đồng nhất là cậu kéo nó ra thì đằng này bên này kéo cái dây, nhảy như con ếch ấy, đúng không? Lắc, nhảy, cứ nhảy ra. Con ếch này cũng thấy cũng nhảy. Thế khi mà vào đây rồi nhé, thì cậu phải chú ý đến đấy cái dây cậu lên. Đấy khi đấy có chỗ này là im để cho nó vào cái lưỡi nó mắc vào cái dây. Đấy, khi bắt đầu bây giờ là cậu kéo dây này, kéo dây và kéo lên, kéo nách lên, giật mạnh lên. Tức là cậu phải kéo cái này mạnh lên, không câu đâu. Cái này mạnh nào? Đấy không? Không, hất lên đằng này. Không, hất mạnh. Không, hất. Đi lắc lại. Đấy, lắc lại xong hay lại hất mạnh nữa. Vào cái thì cậu phải giật mạnh lên, lúc này cái đầu của thằng này hơi cúi xuống nhá. Cho nó thấp cái máy xuống. Đến khi mà giật để cho nó cao lên. Thấy không? Đấy. Lượn sang lượn lại, quay đi quay lại biểu diễn nó đẹp. Đấy, thì nếu con ếch vào câu này chậm. Gần đến cái lưỡi vồ thẳng cái lưỡi. Không, đây là mình tập câu thôi chứ còn tập tất nhiên cậu phải dài. Cậu phải cao lên. Cậu trúc quá. Cậu phải cao lên để cho những cái dây này nó bị vướng vào cái lưỡi. Chứ cậu trúc nó xuống quá. Hả? Đến bắt đầu nhìn thấy cái lưỡi lại. Comme au premier temps de sa vie d'artiste, M. Hung prend la plume pour mettre au point le texte du prochain spectacle. Mais à l'époque, les conditions étaient souvent plus difficiles qu'aujourd'hui. En effet, les maîtres marionnettistes des villages refusaient de divulguer leurs connaissances à des personnes extérieures à leur corporation, qui plus est à des jeunes gens, même auréolés du titre d'artiste national. Parfois, M. Hung allait rendre visite à un vieil artiste pendant 2 mois de suite, sans qu'il réponde à la moindre de ses questions, pour qu'enfin,
impressionné par la persévérance du jeune homme, il accepte de lui enseigner son art. Comme dans ces moments tourmentés, la femme de M. Hung est toujours à ses côtés pour le conseiller et le soutenir dans chacun de ses nouveaux projets. Ơi bà con ơi, tiếng đấy là sao? Người ta câu bể câu sông, tôi nay câu lấy con ông cháu bà đấy bà con ạ. Ơi bà con ơi, ếch thấy hoa nhảy ra chàm chỡ, đớp lấy mồi chẳng nhả mồi ra, giật một cái tôi bỏ ngay vào giỏ đấy bà con ạ. Đấy bây giờ nhá, ơi bà con ơi, thế là sao? Tóm lấy mồi tôi câu con ếch nhá. Ôi, 1 con, 2 con, 3 con kia to quá, 5, 6, 7, 8 con, nhiều ếch quá. Le texte du numéro du pêcheur de grenouilles est inspiré des paroles originales qui sont consignées dans les archives sonores de M. Hung. Tiet et Tran, les 2 jeunes apprentis, devront bien s'en imprégner pour que les mouvements de la marionnette soient parfaitement synchrones avec la bande sonore. Malheureusement, la corporation de Dongnu ne possède plus d'orchestre. La musique sera donc enregistrée sur une cassette. Nó được rồi, lúc mình mới là đi giật. Cho cái kia kìa. Nào. Tiet et Tran sont très consciencieux et prennent leurs nouvelles responsabilités au sérieux. Dès qu'ils ont un moment de libre, ils s'exercent dans la cour de leur maison. Pour réussir le numéro, il faudra parvenir à donner l'illusion que la marionnette bouge toute seule, comme par magie. Le public doit se demander si le jeune pêcheur maladroit va parvenir à attraper sa grenouille avant l'arrivée du serpent. C'est là tout l'intérêt de la scène. Ce numéro est d'autant plus difficile à réaliser qu'il met en œuvre 2 marionnettes qui doivent être parfaitement synchronisées. Thấp xuống. Rồi. Cho sang bên kia không ạ? Chưa.
trên ở đây mấy anh nhá. Pendant que leurs aînés finissent de monter le décor du spectacle, Tiet et Tran vont enfin pouvoir s'entraîner dans l'eau. Et ils vont vite se rendre compte que ce n'est pas aussi simple que sur la terre ferme. Ils devront aussi s'habituer à évoluer dans une eau qui n'est pas très propre et qui peut leur sembler froide en ce mois d'avril. Dans certaines corporations, on va jusqu'à teindre l'eau de la mare avec du caramel pour la rendre opaque et mieux cacher les mécanismes aux yeux des spectateurs. Mais à Dong Nu, la boue en suspension dans la mare fera l'affaire. Đấy. Đấy. Múa thế nhưng mà con này nó nhẹ. Mà mình làm mạnh nó lên thì nó có nhiều vòng uốn éo nó mềm mại hơn. Cái lưỡi câu ở trên mặt nước. Ê, Hiếu à? Hiếu với Hưng nhỉ? Hưng. Cua mạnh cho nó trông cái cảm thấy như con rắn nó bơi thật. Được không? Còn khi mà bắt đầu câu con ếch lúc ấy có thể thấp xuống một chút, xong rồi về sau khi mình giật con ếch lên rồi thì cái chiều cao của cái người câu ếch là phải bao giờ cái quần nó cũng là ở trên mặt nước. Nhìn đi, mắt nhìn vào con ếch, cái chéo cái người câu ếch chéo đi, ấn cái máy đằng sau cho cái mặt của cái người câu ếch chéo vào con ếch. Lưỡi câu cao lên để cho con ếch nó vào, ếch từ từ. Đấy. Cao đấy, răng đi răng lại. Chưa. Thử làm con rắn tí nào, cậu thử làm lại nữa. Đấy. Cái lưỡi câu cao lên tí. Đấy, nhảy, giật mạnh, xong rồi đi lại. Đi sao. Xoay, đi rộng ra. Thế từ đằng sau con rắn lúc bắt đầu chật trong con rắn thì mới chạy qua rắn thì chạy thật. Đấy, cứ đưa đây đưa lại. Và các cháu nhớ nhá, khi xuống đây là phải chìm sào, đừng chìm sâu. Vừa thôi. Xoay đi xoay lại, xoay đi lại đi, câu được ếch rồi đi lại, cứ đấy cứ xoay, đưa xào đi, đưa mạnh lên xong đấy, cứ đưa đi lại có vẻ thoải mái hơn, nhớ ra, xoay lúc là đi lại cho nó rộng rãi ra, xong tí nữa con rắn này từ đằng xa nó vào thì mới. Về mặt diễn xướng, các phường rối nước cổ truyền thường diễn trò là chính, nhưng với các nhân vật lịch sử cũng đã được xây dựng thành tích truyện. Dernière étape de leur apprentissage. Tiet et Tran prennent place derrière le rideau de bambou, à l'endroit même où demain, devant plusieurs centaines de spectateurs, ils devront exécuter leur numéro sans le moindre faux mouvement. En ce début d'année lunaire, tous les villages sont en fête. C'est un moment très important dans les campagnes. Pour M. Hung et sa femme, ce sera l'occasion de rendre visite à leur famille, mais aussi d'oublier pendant quelques heures les préparatifs du spectacle de Dong Nu. M. Hung en profite pour retrouver ses vieux amis, participer à la cérémonie en l'honneur des ancêtres et partager un repas familial.
Monsieur Hung est issu d'une famille qui possédait beaucoup de rizières dans le village de Dongbang. Sa mère était éleveuse de vers à soie et tisseuse, et son père avait été élu meilleur laboureur du village. L'école primaire, où il allait avec ses 2 frères, se trouvait à une trentaine de kilomètres de leur maison. Au début des années 50, le village fut entièrement incendié par les Français, et ses habitants durent se replier dans le centre du pays. Ce n'est qu'en 1954, après l'indépendance, que M. Hung et sa famille purent retrouver le chemin de leur terre natale. Avant le spectacle, les marionnettistes partagent un repas offert par les villageois. Ce sera leur seule rétribution. Le ton est à la plaisanterie, mais les artistes sont impatients de retrouver leurs marionnettes pour commencer le spectacle. On installe des sièges pour les dignitaires. Les paysans se pressent de rentrer des champs pour être aux premières loges. L'excitation monte. On murmure qu'après 20 ans d'absence, le numéro du pêcheur de grenouilles fera à nouveau son apparition pendant le spectacle et sera exécuté par 2 jeunes marionnettistes. En attendant le spectacle, M. Hung pense à ses 2 élèves. Comme lui à ses débuts, il les imagine pleins d'un mélange de fierté et d'appréhension. Et il sait que les villageois observeront leur numéro avec une attention bienveillante. Đúng không? Bạc em. Ôi giời. Tí. Bạc ăn được rồi. Tôi nhớ là cái xếp hàng ngang. Alo, trước khi các em chuẩn bị thì đề nghị công chí hát cho bài Giá Bạc. Giá Bạc à? Sau đây là tiết mục của đoàn múa rối nước Đồng Ngư, tức là những em học sinh hôm nay biểu diễn báo cáo kết quả học tập trong 15 ngày qua. Chương trình được bắt đầu. Nếu tôi vốn rồng trên thiên thượng, bởi hai đào trích xuống trần gian, thấy tự đời bối rối đang.
Le numéro du pêcheur de grenouilles se termine sous les acclamations du public. Dès demain, cette scène éphémère sera démontée. Les marionnettes seront rangées, tandis que Tiet Tran et les autres artistes redeviendront de simples paysans et retourneront à leur rizière. Il restera aux villageois le souvenir d'un spectacle haut en couleur et celui du numéro du pêcheur de grenouilles, à qui la troupe a redonné vie après 20 ans d'absence. Et il restera à M. Hung la joie d'avoir transmis son savoir à ces jeunes gens, nouveau dépositaire d'un art qui continuera encore longtemps à rythmer les saisons du delta du fleuve Rouge.